Hãy Trao Cho Anh, tên của một ca khúc mà đang làm mưa làm gió trên rất là nhiều bảng xếp hạng trong tuần vừa qua. Và khi mà các bạn lướt ở trên YouTube thì chắc chắn là các bạn sẽ thấy rất là nhiều video về reaction về ca khúc này. Chẳng hạn như là người Tây reaction, người Nga reaction, người Hàn reaction và ngay cả người Việt reaction. Nhưng mà chắc chắn thì ở video này mình sẽ không làm về chủ đề reaction. Bên cạnh những bài báo tốt đẹp nói về MV này và ca sĩ Sơn Tùng MTP thì cũng có không ít những bài báo, những fanpage và những người mà mình cho là gato với tài năng của nghệ sĩ này. Đầu tiên thì chúng ta hãy đọc một bài báo được đăng trên website Tuổi Trẻ. Nhìn qua cái tiêu đề thôi thì mình cũng cảm thấy bị trigger rồi. Hút thuốc du thuyền rỡm quảng cáo lộ liễu MV của Sơn Tùng nhà quê chấm hỏi. Để bây giờ mình đọc thử coi nha bài báo này viết gì nha các bạn. Tròn 12 giờ đồng hồ kể từ lúc thả xích cho MV Hãy Trao Cho Anh, sản phẩm âm nhạc mới nhất của Sơn Tùng đã chứng tỏ một bom tấn trong làng nhạc Việt. MV của người ta mà dùng từ thả xích là dùng cho cái gì các bạn? Để mình kéo xuống bên dưới đọc tiếp nha các bạn. Vẫn bị cho là nhà quê nửa mùa, dẫu đạt được rất là nhiều kỷ lục tầm thế giới, MV Hãy Trao Cho Anh với hình ảnh chất nhạc thời thượng vẫn bị nhiều người hâm mộ đánh giá là dân chơi nửa mùa. Đáng chú ý nhất là bình luận của Dương Đỗ trên trang cá nhân tự cho là lính của sếp Sơn Tùng, nhưng Dương Đỗ thể hiện sự thất vọng đến buồn ghê gớm. Anh viết thề luôn, mấy cái này lấy toàn là ở trên Facebook xuống không à. Để mình kéo xuống coi nữa. Và đặc biệt nha các bạn, sau khi đọc xong bài báo này á là mình không thấy được tên của biên tập viên bài báo này, mình chỉ thấy viết tắt là 2 chữ QN. Nhưng mà trong khi đây là một cái trang báo Tuổi Trẻ online, là một trang báo lớn nhưng mà lại không viết tên của người biên tập viên. Thường theo mình được biết á, là những trang báo chính thống là phải viết biên tập viên rõ ràng để có thể xác minh được cái tính chất thiết thực của bài báo. Nhưng mà trang báo ở đây thì chỉ viết tắt là chữ QN thôi, QN mình không biết là ai hết. Và đọc bài báo này thì mình cảm thấy là giống như là dìm hàng khá là nhiều và đặt tiêu đề á là trigger clickbait để làm sao cho kéo người xem vô nhiều nhất có thể. Đó là bài báo trên kênh Tuổi Trẻ. Một trong những thành phần nguy hiểm tiếp theo đó chính là fanpage Thế Anh 28 Entertainment. Thì đây là một bài viết được đăng hồi đầu tuần, hồi thứ hai. Thì nhìn vô bài viết này chắc các bạn cũng hiểu ý nghĩa rồi đúng không? Ngoài ra thì còn rất là nhiều loạt tấm hình chế khác, chẳng hạn như là hoặc là cái này. Lướt xuống ở dưới phần bình luận thì mình thấy là có khá là nhiều comment của những thanh niên gato. Và có người kêu nghe không được. MV người ta làm có phần Việt sub mà, có phần phụ đề mà. Nghe không được thì bật phụ đề mà nghe lại nhiều lần. Và đặc biệt có một số thanh niên còn đi so sánh giữa Sơn Tùng với là những idol Hàn Quốc nữa. Chẳng hạn như là thanh niên này. Thật ra Sơn Tùng chỉ là một điểm cộng duy nhất, đó là nghệ sĩ Việt đầu tiên feat với là nghệ sĩ nước ngoài. Và MV được thực hiện bởi ekip nước ngoài. Còn nếu nhìn rộng ra thì so với Hàn Quốc, họ đã làm những việc đó từ rất lâu. Hiện nay BTS, một nhóm nhạc nam của Hàn Quốc, đã feat với lại rất là nhiều DJ và ca sĩ nổi tiếng trên thế giới. Chưa kể là ở Hàn, ở Mỹ họ không cày view YouTube như ở Việt Nam. Các kỷ lục ở Sơn Tùng mang ra nước ngoài thì không ai quan tâm. Ở nước ngoài họ chỉ quan tâm đến những bảng xếp hạng của họ mà thôi. Khi nào bài mới của Sơn Tùng được lên top 100 Billboard như Mỹ Tâm thì lúc đó hãy mừng. PS, Đàm Vĩnh Hưng cũng giàu, cũng có nhà và xe bên Mỹ, làm nhạc và quay MV ở Mỹ thì chẳng ai quan tâm. Còn Sơn Tùng làm ra thì cái gì cũng được thần thánh hóa, ekip PR thật là tốt. Về cơ bản thì mình thấy là một cái bài này đánh giá nó hơi bị khập khiễng. Tại sao mà so sánh giữa Sơn Tùng với lại Đàm Vĩnh Hưng được? Trong khi một người có một cái gu nhạc, một cái phong cách lớn tuổi, còn Sơn Tùng thì làm nhạc hiện đại trẻ trung và đối tượng người nghe là những bạn trẻ. Hai bên làm sao có thể so sánh được? Thì dĩ nhiên là nhạc trẻ thì chắc chắn là sẽ nhiều người nghe, tại vì nhiều người trẻ mà đúng không? Ngoài ra thì bạn này còn so sánh giữa Sơn Tùng với lại BTS. Dĩ nhiên nếu mà nhìn chung thì chúng ta thấy là BTS đã có cơ hội làm việc rất là nhiều DJ, nhiều ca sĩ nổi tiếng thế giới. Nhưng mà Sơn Tùng đây là lần đầu tiên. Và mình là người Việt Nam thì mình cảm thấy là đáng tự hào, đáng khen ngợi khi mà trong MV Hãy Trao Cho Anh có sự xuất hiện của Snoop Dogg và có sự xuất hiện của người mẫu Madison Beer. Thì đó là những thứ mà mình cảm thấy là mình đáng tự hào khi mà Sơn Tùng có thể là đạt được những cái thành công, những cái vang dội đó, cũng như là nhiều khán giả quốc tế có thể biết thêm âm nhạc của Việt Nam và thị trường của Việt Nam. Chứ tại sao chúng ta cùng là người Việt Nam mà lại so sánh là gato? Thì mình thấy là đó là những điều mà
rất là nhiều người hiện nay mắc phải. Về cơ bản mình không phải là một người có quá nhiều kiến thức về nghệ thuật và âm nhạc để có thể reaction đánh giá về MV, nhưng mà nhìn chung mình thấy là MV Hãy Trao Cho Anh của Sơn Tùng có một sự đầu tư rất là chỉnh chu. Trong MV thì có rất là nhiều cảnh quay đẹp và tất cả đều được đầu tư từ đội ngũ ekip, hình ảnh và trang phục. Đây là một trong những cái MV mà được sự đón nhận rất là nhiều từ bạn bè quốc tế. Là người Việt Nam, thay vì bới móc hay gato trước sự thành công của Sơn Tùng thì mình nghĩ là chúng ta nên tự hào, bởi vì Việt Nam lần đầu tiên có một ca sĩ được bạn bè quốc tế chú ý đến.